đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Đài Hoa Quả vốn định ký hợp tác mấy bộ với Lưu Thi Thi nhưng sau khi yêu thương chính mình, chiếu rating quá thấp thì từ bỏ ý định hợp tác. Lưu Thi Thi đang tiếp xúc phim hiện đại tình cảm gia đình, danh phận với Chanel sẽ thăng cấp, tiếp tới Lưu Thi Thi sẽ tạm ngừng một số hành trình để quy hoạch lại con đường phát triển. Bộ phim đô thị mới phát sóng số liệu không khả quan và doanh số bìa tạp chí mới nhất của cô ấy cũng không lý tưởng, cảm thấy việc khởi động lại lần này chưa được tốt nên muốn tìm phương án điều chỉnh cho phù hợp. Hiện giờ, Lưu Thi Thi đặt kỳ vọng rất lớn vào bộ phim. Lưu Kim Tuế hợp tác cùng Neni vì phim thuộc đề tài này khá hiếm trên thị trường phim ảnh. Ngày 21 tháng 10, cơ quan có thẩm quyền đã gửi công văn phản hồi về việc fan Tiêu Chiến tụ tập ở Xuyên Mỹ. Ngày 5 tháng 10 là sinh nhật Tiêu Chiến, fan Tiêu Chiến đã ở Xuyên Mỹ tổ chức tụ tập mừng sinh nhật Tiêu Chiến với quy mô khá lớn. Sau đó chuyện này đã khiến mọi người bàn tán ồn ào. Nhiều người đưa tin fan Tiêu Chiến khi tụ tập đã vẽ bậy lên tường, cản trở buôn bán, tập trung đông đúc gây ảnh hưởng đến việc kinh doanh, ồn ào làm ảnh hưởng đến các học sinh đang học trong trường ở khu vực Xuyên Mỹ. Trong công văn của phía chính phủ cho hay tại nơi fan Tiêu Chiến tụ tập không phát hiện ra các bức tường bị vẽ bậy. Trước đó một đài truyền hình đến kiểm chứng cho hay bức tường được vẽ tên Tiêu Chiến là thuộc về một khu khác, khu vực đó cho phép mọi người vẽ sơn lên tường. Mọi người tụ tập với quy mô lớn, xem điện ảnh hô hào khẩu hiệu ủng hộ minh tinh là thuộc về hành vi tự phát của quần chúng nhưng không vi phạm pháp luật. Các hoạt động máy bay không người lái đã có thông báo và đầy đủ thủ tục với bên cơ quan công an. Lúc công an đến sơ tán cũng không gặp phải hành vi cản trở. Tin này đang ở no 2 hot search. Hiện tại rất nhiều nhà đầu tư tranh thủ ép giá Tiêu Chiến, dựa vào lý do danh tiếng của cậu ấy có vấn đề mà liên kết ép giá. Tuy nhiên phía Tiêu Chiến đã từ chối hết. Có fan đã đăng video Tiêu Chiến ấn lưng Vương Nhất Bác khi Vương Nhất Bác tập hit đất. Hiện tại search chữ hit đất đều là Bác Quân Nhất Tiêu. Tin này đang no 15 hot search. Dreamer Phong khởi Lạc Dương chuyển thể từ tiểu thuyết nổi tiếng Lạc Dương của tác giả Mã Bá Dung hôm nay đã chính thức công bố dàn diễn viên chính tham gia. Poster công bố và hình ảnh tạo hình của Hoàng Hiên, Vương Nhất Bác và Tống Thiến trong Dreamer Phong khởi Lạc Dương. Hoàng Hiên vai Cao Bình Trúc, Vương Nhất Bác vai Bách Lý Hoàng Nghị, Tống Thiến vai Vũ Tương Nguyệt. Lạc Dương là câu chuyện kể về truyền kỳ của thần đô Lạc Dương dưới thời kỳ Võ Tắc Thiên. Ban đầu ở trường quay Hữu Phỉ, Vương Nhất Bác rất tôn kính Triệu Lệ Dĩnh, không có ý gì, chỉ là hậu bối tôn kính tiền bối, thật sự phải dùng từ tôn kính để hình dung. Hai người quay phim tiếp xúc quen dần mới thả lỏng, quan hệ rất tốt. Gần đây Dương Mịch và Ngụy Đại Huân được mời tham dự một sự kiện của một game. Dương Mịch có ý tham gia nhưng sau khi biết chuyện Ngụy Đại Huân đã chủ động rút lui. Nam nữ nghệ sĩ mà nhãn hàng cao cấp thích hợp tác nhất chính là Ngô Diệc Phàm và Dương Mịch, chính là vì biểu hiện của Ngô Diệc Phàm được giới thời trang công nhận. Dương Mịch năng lực gánh hàng rất tốt, trình độ thời thượng được công nhận nhất. Dương Mịch đã rất gầy nhưng vẫn khống chế cơ thể rất nghiêm ngặt, tuyệt đối không ăn đồ dầu mỡ. Cân nặng của cô ấy chưa từng vượt 95 cân, tầm 47 kg. Mấy năm nay Dương Mịch vẫn có tác phẩm tốt nhưng diễn xuất thì chưa đủ để nhận giải thưởng lớn. Cô ấy đã rất cố gắng, từ một diễn viên nhỏ bé trở thành một minh tinh. Cô ấy còn thuộc top đầu của Tiểu Hoa sau 85. Tuy rằng diễn xuất đôi khi vẫn bị nghi ngờ, nhan sắc có lúc vẫn bị diss, nhưng Dương Mịch vẫn là một hiện tượng. Dựa vào một bộ phim hot bạo mười mấy năm, đứng vững vị trí đỉnh lưu, quốc dân độ rất cao. Vấn đề của cô ấy hiện tại là diễn xuất, hơn nữa trọng tâm công việc cũng dần chuyển rời sang làm bà chủ, bồi dưỡng cho người mới. Về vấn đề có nhận giải thưởng lớn hay không với cô ấy không quá quan trọng, đạt đến trình độ này đạt giải cũng là dệt hoa trên gấm, trở thành một bà chủ chuyên nghiệp cũng là kết quả tốt. Dương Mịch có diễn xuất nhưng kén chọn kịch bản. Nếu như gặp được đạo diễn của Tú Xuân Đao hay chắc chắn sẽ phát huy không tồi. Gặp mấy món đồ ăn như của Quách Kính Minh thì tự cầu nhiều phúc đi. Hiện tại Dương Mịch vẫn có tiếng nói trong giới. Những năm qua cô hao phí không ít sức lực để giữ gìn quan hệ nhân mạch bên trên. Chẳng qua hiện tại cô đang thiếu chính là giải thưởng chuyên nghiệp để khẳng định mình. Dương Mịch và Địch Lệ Nhiệt Ba đều lấy được danh phận người đại diện của Quai Show. Gia Hành vì muốn Địch Lệ Nhiệt Ba tái tục hợp đồng mà sau này những tài nguyên thương mại của Dương Mịch đều sẽ mang theo Địch Lệ Nhiệt Ba. Địch Lệ Nhiệt Ba còn có đại ngôn hợp tác với game Hòa Bình Tinh Anh PUBG. Bộ phim Khúc Biến Tấu Ánh Trăng công bố poster hai nhân vật chính, Đinh Vũ Hề vai Chú Xuyên, Ngưu Thư Hân vai Sơ Lễ. Phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Thanh Mỗi. Phim kể về cô nhân viên văn phòng Sơ Lễ có niềm đam mê dành cho công việc xuất bản sách. Cô gặp vị tiểu thuyết gia nổi tiếng Chú Xuyên trong một hoàn cảnh đặc biệt. Chuyện tình của cặp đôi oan gia ngõ hẹp hứa hẹn sẽ đem đến cho khán giả những thước phim tấu hài cực mạnh. Ngưu Thư Hân từng đề xuất với các cô gái rằng bảo vệ bản thân, yêu thương, tin tưởng chính mình, công việc tốt, độc lập kinh tế, mọi người sẽ thích bạn.
Phim tiếp theo của Ngô Thư Hân là một bộ cổ trang tiên hiệp. Tuy rằng Dương Siêu Việt và Ngô Thư Hân đều thuộc loại nghệ sĩ có bối cảnh, nhưng Ngô Thư Hân không chỉ có công ty Push mà người nhà cô ấy còn chi rất nhiều tiền giúp cô ấy kéo tài nguyên. Dưới tình hình Dương Siêu Việt không quá hot, tài nguyên bị xói mòn nên rất nhiều tài nguyên đã chạy về phía Ngô Thư Hân. Hạng mục đỉnh cấp S+2 năm của IQIYI, Đồ Sơn Tiểu Hồng Nương, nữ chính Nguyệt Hồng Thiên là Ngô Thư Hân, nữ chính Vương Quyền Thiên là Đàm Tùng Vận.